Hello nè, hôm nay mình sẽ sao test con Kale Speed Pro Heavy Shake nha. Con này là con clicky, bấm nặng, thông số tầm 80 gram được nhấn á. Tiếng clicky nghe khá là đầm so với con Boxwire nghe đanh lắm. Con này thì chỉ có 3 pin thôi. Housing clear thì xuyên led. Trong dòng này thì nó còn 3 con nữa là con Plum, con Berry với con Navy. Mình sẽ tìm và review cho anh em xem. Giờ thì cùng gõ thử nhé. Theo cá nhân mình thấy thì con này gõ khá là thích. Ai gõ nhiều sẽ cảm giác nặng thì đầm tay nên chơi con này. Tiếng thì to đấy. Ai nói gõ thì cũng không nên chơi, tại vì bấm nặng mỏi tay lắm. Tiếng khá